Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 154, sau khi Nguyên Thần hiện ra, Thạch Hạo đã phải hứng chịu băng tuyết lôi kiếp khiến cơ thể hoàn toàn bị đóng băng. Giờ khắc này, Thạch Hạo như rơi vào trong vực sâu vô tận, cơ thể dường như đã chìm vào giấc ngủ say, cứ thế rơi xuống. Thế nhưng, khi ánh mắt anh ấy nhắm lại, Thạch Hạo mơ hồ cảm giác được trong khoảnh khắc đó, có một bóng người kéo mình lên từ trong hôn mê. Cứ thế, Thạch Hạo nhanh chóng tỉnh táo lại, từ trên người anh ấy, một màu vàng nhanh chóng phát sáng, ngay cả chữ tội trên trán cũng liền sáng lên. Sau đó, theo sự cố gắng của Thạch Hạo, hàn băng bao quanh cơ thể cũng bị anh ấy phá nát, nhìn lôi kiếp trên trời, Thạch Hạo nhíu mày. Không lâu sau, từ trên trời cao, lại thêm một luồng lôi điện phóng xuống lập tức đánh trúng người Thạch Hạo, khiến anh ấy vô cùng đau đớn. Cơn đau này vô cùng kinh khủng, nó khiến toàn thân Thạch Hạo như vỡ vụn, trong đầu lại hiện lên những hình ảnh kỳ lạ. Trong cơn mơ hồ đó, Thạch Hạo thấy trước mắt mình xuất hiện một bóng người đỏ rực đang cưỡi ngựa lao đến. Thấy thế, Thạch Hạo không kịp suy nghĩ nhiều, chiến mâu cùng lôi điện vàng rực trong tay xuất hiện. Ngay lập tức, anh ấy liền phóng về phía trước. Trong khoảnh khắc va chạm, bóng người kia liền bị chiến mâu xuyên qua cắt đứt thân thể. Cuối cùng, một người một ngựa biến mất vào hư vô. Sau đó, khi thần trí thanh tỉnh lại, ở bên ngoài chỉ thấy thân thể Thạch Hạo đang giơ cao hai tay, tựa như sẵn sàng chờ lôi kiếp ập tới. Cứ thế, Thạch Hạo đứng yên ở đó. Theo thời gian trôi qua, anh ấy rốt cuộc cũng thành công vượt qua lôi kiếp. Khi cảm nhận lôi kiếp chuẩn bị tản đi, Thạch Hạo liền dùng nguyên thần hút lấy toàn bộ đám mây trên trời cao vào trong cơ thể. Thế nhưng, sau đó Thạch Hạo lại bất ngờ thấy một cái hồ sen chứa đầy lôi dịch. Nhanh chóng ngồi xuống, Thạch Hạo liền lấy bát ngọc múc lôi dịch và uống nó. Theo lôi dịch đi vào cơ thể, Thạch Hạo liền cảm thấy vô cùng thoải mái. Nhất thời, quanh người anh ấy, những bông hoa tượng trưng cho đạo cũng liền sáng lên. Không lâu sau, khi những đóa hoa kia cũng dần tan biến, sau đó thay thế nó là những cơn đau đớn ập tới với Thạch Hạo. Lần này, Thạch Hạo như thoát thai hoàn cốt một lần nữa, tất cả mọi thứ trong cơ thể anh ấy như biến đổi hoàn toàn. Cứ thế, Thạch Hạo ngồi xếp bằng ở nơi đây, hai mắt nhắm chặt rơi vào trạng thái cảm ngộ đạo sâu. Không lâu sau, Thạch Hạo mới mở hai mắt của mình ra. Suy nghĩ một lát, sau đó Thạch Hạo thân thể khẽ động, anh ấy liền phóng người về phía xa, hướng về một địa phương khác. Không lâu sau, Thạch Hạo đã tới được thành Ly Hỏa. Cứ thế, anh ấy cất bước về phía trước, ánh mắt không ngừng đảo qua xung quanh. Gần đó xuất hiện một thiếu nữ, đôi tay nhỏ nhắn của nàng đang hái những chiếc lá dâu màu đỏ thắm và cho vào giỏ của mình. Sau đó, khi chiếc giỏ đã đầy, nàng cũng liền rời đi. Thế nhưng, bất ngờ nàng lại gặp một chuyện gì đó, bởi vậy nàng phải nhanh chân chạy về phía xa. Tuy nhiên, khi nàng bước ngang qua người Thạch Hạo, nam nhân kia liền sững sờ. Ngay lập tức, Thạch Hạo liền nhận ra người kia chính là Hỏa Linh Nhi. Quay đầu lại, Thạch Hạo liền giơ tay định gọi cô gái kia, thế nhưng cô gái ấy chạy rất nhanh, bởi thế Thạch Hạo liền đi theo. Không lâu sau, cô gái kia đã đi tới một con suối nhỏ, chậm rãi ngồi xuống, nàng liền đem quần áo của mình ra giặt giũ. Nhất thời, một cảnh tượng xinh đẹp đầy thơ mộng cũng liền hiện ra. Thời khắc này, nhìn vào ánh mắt của nàng, nó hiện lên một nét dịu dàng khó diễn tả thành lời. Cẩn thận từng chút một, nàng liền rũ quần áo ra và phơi lên trên cao. Thế nhưng, bất chợt, một chiếc khăn trước mắt nàng bất ngờ rơi xuống, để lộ ra trước mắt nàng là một nam nhân tuấn tú khiến cả hai sững sờ. Lúc này, dù cách một con sông, thế nhưng Hỏa Linh Nhi đã mơ hồ cảm nhận được bóng dáng của người kia, hai mắt nàng vì thế đã rơi ra từng giọt lệ. Sau đó, thu hồi tâm tình, cả hai cứ thế cùng nhau tiến về phía trước và chạy thật nhanh về phía đối phương. Không lâu sau, hai người cũng tới gần nhau mặt đối mặt. Giờ phút này, ánh mắt Hỏa Linh Nhi như có ngàn vạn câu hỏi, nàng nhìn chăm chăm nam nhân kia nói: "Ngươi là?" "Đúng vậy, là ta." Nghe thế, Hỏa Linh Nhi liền chạy tới ôm chặt Thạch Hạo vào trong lòng và nằm yên trong bờ vai của anh ấy và khóc nấc. Thanh âm đồng thời vang lên nói: "Ta đã biết, người nhất định có thể sống sót." Nghe vậy, Thạch Hạo hiểu được tâm tình nàng lúc này, anh ấy liền dùng vai vuốt nhẹ bờ vai nàng an ủi. Sau một hồi lâu, hai người rốt cuộc cũng thu lại tâm tình của mình. Nhìn Thạch Hạo, Hỏa Linh Nhi liền nói cho anh ấy biết chuyện khi trước. Thời gian đó, khi anh ấy chiến 7 thần, nàng cứ nghĩ nam nhân kia đã bỏ mạng. Vì thế, nàng đã lập ra một ngôi mộ cho Thạch Hạo. Nghe vậy, nhìn về hướng xa kia, mắt Thạch Hạo cay cay, nhìn nàng yên lặng thật lâu. Còn Hỏa Linh Nhi, nàng vừa gặp lại đã hỏi Thạch Hạo rất nhiều chuyện. Thế thế, Thạch Hạo khẽ lau nước mắt trên mặt nàng, gật đầu, nói tất cả. Thế nhưng, đang trong lúc hai người tình cảm, một tiếng chuông bất chợt vang lên. Thạch Hạo đột nhiên ngẩng đầu, hắn biết trong sông tụ biển, đại quyết chiến thiên tài 3000 châu sắp bắt đầu rồi, thời khắc này rốt cuộc đã đến. Cuối cùng, nhìn Hỏa Linh Nhi, Thạch Hạo nói: "Đừng lo, chờ ta trở lại, dù là Lục Quan Vương, truyền nhân tiên điện hay là người khác có lợi hại hơn nữa, nếu nhằm vào ta, tất cả đều diệt." Dứt lời, Thạch Hạo quay đầu sau đó phóng người đi rời khỏi nơi này. Đến đây thì hết tập 155 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại.